Để điều chỉnh Rebound dành cho chiếc xe này thì cũng rất là đơn giản thôi. Đầu tiên là nếu như ở phía đằng trước thì chúng ta sẽ điều chỉnh ở trên nắp capo. Chúng ta sẽ cần phải mở nắp capo. Ngay ở vị trí đầu của cây phuộc ở đây, chúng ta sẽ có thể mở ra và nhấc vị trí này lên để có thể điều chỉnh được ở đầu cây phuộc. Và chúng ta sẽ điều chỉnh về S là để cho chạy mềm hơn và soft. Còn khi chúng ta điều chỉnh về HÁP theo chiều kim đồng hồ là để chiếc xe chạy cứng vững hơn, tùy vào nhu cầu lái xe của chúng ta. Ở phía đằng sau thì chúng ta sẽ cần đưa tay vào trong khoảng cách giữa bánh xe và lồng vè. Xe này thì chúng ta cũng sẽ có thể thấy rằng là anh chủ xe đã tiện tay là cắt luôn cái phần lồng vè ở bên trong để có thể là điều chỉnh cái Rebound ở bên trong.